Ok, thế thì vai trò của em trong những chuyến đi với cả thầy David Harrison đến cái làng Quanкату như thế nào? Thì vai trò của em là sinh viên nghiên cứu trong team của thầy David Harrison và thầy Trần Hoàng trong dự án bảo tồn văn hóa và ngôn ngữ của người dân tộc Ba Na. Thì em có tham gia một lần trong chuyến đi tới làng Quanкату đấy. Thì bọn em có cơ hội hợp tác cùng với một anh khóa trên cũng là người thuộc team của thầy để phỏng vấn về văn hóa dệt thổ cẩm của người dân tộc Ba Na. Vậy thì có điều gì mới hoặc điều gì rất ngạc nhiên đối với em khi mà trải nghiệm những chuyến đi đấy không? Em nghĩ là em đã học được rất là nhiều điều thú vị từ người dân tộc Ba Na, như là về ngôn ngữ, về âm nhạc, về ẩm thực, về gọi là văn hóa dệt thổ cẩm của dân tộc họ. Tại vì nó là những điều khá là mới mẻ đối với em. Em có thấy một mối nguy nào với những truyền thống của họ trước những thứ như là uh, climate change không? À, em nghĩ là climate change nó sẽ ảnh hưởng tất cả mọi người trên thế giới, thì nói chung là người Ba Na cũng sẽ không ngoại lệ. Nhưng mà em nghĩ là họ vẫn adapt, vẫn thích ứng với lại cái sự climate change khá tốt, bởi vì tại vì thầy bọn em cũng vẫn thường hay dạy một câu là những người dân tộc người ta cũng rất là giỏi về môi trường, kiểu environmental intelligence, bởi vì người ta là dân tộc, người ta đã sống ở đấy rất là lâu và người ta cũng hiểu biết được là ok cái tình trạng môi trường của nơi sinh sống người ta như thế nào, và người ta cũng cố gắng tìm cách để mà adapt chung với nó. Liệu sau chuyến đi đó thì em có rút ra cho mình một bài học hay là một kỷ niệm mà em sẽ đem đi trong không chỉ trong công việc tương lai mà trong cuộc sống nói chung? Em nghĩ là sau chuyến đi đó thì em, ngoại trừ việc là em học được những rất là nhiều điều mới ra, thì em nghĩ là em học thêm về gọi là phong cách làm việc nhóm này, rồi cách tương tác với những người, ví dụ như kiểu nhiều khi người ta cũng không nói chung ngôn ngữ với mình, hoặc là người ta có thể rất là ngại để mà giao tiếp với mình, thì mình cũng đã học được cách giao tiếp với những người như vậy. Ngoài ra thì cũng là cái sự tôn trọng sự khác biệt, cũng như là sự đồng cảm về những cái sự khác biệt trong văn hóa dân tộc với nhau. Và để một trong những câu cuối thì đối với những học sinh sinh viên có hứng thú với việc tham gia với hoạt động bảo tồn văn hóa riêng và những chuyến đi nói riêng, hay đơn giản chỉ là những cái hoạt động như kiểu là phổ cập kiến thức nói chung về những văn hóa dân tộc như thế này, thì em sẽ nói gì để truyền cảm hứng cho các bạn để đi theo con đường này? Em nghĩ là nếu mà mọi người muốn thì mọi người cứ rất là kiểu thoải mái thử, và có thể rất là đơn giản, như kiểu mình có thể gửi một tin nhắn tới những người thầy mà mình cảm thấy yêu quý và đang hoạt động trong cái lĩnh vực đấy. Vì hầu như thì em nghĩ là các thầy cô ở VUni rất là cởi mở và cũng luôn cố gắng là cho học sinh của mình, sinh viên của mình học rất là nhiều điều. Cho em nghĩ nếu mọi người thích, mọi người mong muốn thì mọi người có thể chủ động trực tiếp liên hệ với các thầy để có thể hỏi xem như thế nào ạ. Vậy thì quá trình em được tham gia vào đội nhóm là của thầy David Harrison như thế nào? Và thì thật ra trước khi vào trường thì em cũng có tình cờ lướt qua và xem một vài video của thầy về dự án này, cũng như là kiểu có những anh đã học thì em cũng tình cờ lướt qua và em cảm thấy khá là hứng thú. Nên em nghĩ là chắc là khi mà vào trường thì em cũng muốn thử xin thầy thử xem như nào. Xong rồi vào học thì em học lớp Cross Culture Navigation của thầy, và nó có một vài bài giảng mà cũng liên quan tới cái vấn đề mà thầy đang làm là nhân chủng học, thì em đã chủ động contact với thầy cũng như là xin thử vào đội nhóm của thầy để thể hiện là mình thật sự mong muốn làm dự án này ạ. Ok anh Yên. Em cảm ơn anh.